Tối ngày 30 tháng 4 đã diễn ra đêm trình diễn đầu tiên của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2018 với sự tranh tài của đội chủ nhà Việt Nam và đội Ba Lan. Bên cạnh sự thành công của đêm khai mạc, vé chợ đen vẫn là vấn đề ban tổ chức cần quan tâm xử lý dứt điểm. Tôi đi dọc tuyến phố đây mà các quầy vé thì không còn một vé nào để mua, mà vé chợ đen thì rất cao, 600-700 một vé. Thì không biết là ban tổ chức làm như nào thì mình cũng không hiểu được. Tình trạng nhiều du khách không thể mua vé từ ban tổ chức là không hiếm. Tuy nhiên, tại khu vực cổng vào của các khán đài có rất nhiều phe vé hoạt động chèo kéo du khách. Chỉ cần hỏi vé ở khán đài nào cũng được phe vé cung cấp, từ các hạng A1, A2, B1 cho đến vé mời. Không có khả mua nó cũng dễ dàng hơn. Nói chung là nếu như mà có trường hợp mà món trâu đổi vé đi với lại đó cũng thấy cũng nhiều vấn đề. Mình mua thế này thì một vé là 2 vé là 1,8 triệu. Vâng. Thấy mua dễ dàng mà kìa. Vâng. Càng gần thời điểm khai mạc lễ hội pháo hoa thì sự xuất hiện của các phe vé càng nhiều hơn. Mặc cho sự có mặt của nhân viên, ban tổ chức và lực lượng an ninh, các phe vé vẫn ngang nhiên chèo kéo du khách. Để tránh tình trạng mà người ta bán vé chợ đen á, và để theo cái định hướng của công ty ban tổ chức đưa ra luôn á, thì mình hạn chế vé mời. Một hình thức là hạn chế vé mời, hai á, là mình kiểm soát chặt chẽ cái nguồn vé mời tuồn ra ngoài thị trường để bán. Công khai hoạt động chèo kéo du khách bất chấp sự có mặt của các lực lượng chức năng. Phe vé chợ đen là vấn đề các cấp các ngành của thành phố Đà Nẵng cần quan tâm xử lý dứt điểm. Qua đó tránh tình trạng để lại ấn tượng xấu trong du khách mỗi khi đến với lễ hội pháo hoa.